Luật pháp chân truyền của nền đại đạo tam kỳ phổ độ. Luật là tân luật và đạo luật, pháp là pháp chánh truyền chú giải, chân truyền của đạo là thánh ngôn hiệp tuyển. Đức Chí Tôn giáng cơ khai đạo, từ buổi ban sơ đã chỉ rõ đường đi nước bước, ấy là lời vàng tiếng ngọc, dạy từ chân tóc kẻ răng sau nữa là pháp chánh truyền, và bát đạo nghị định, của Đức Lý Giáo Tông dạy về chánh trị đạo. Thì dầu cho chức sắc thiên phong đổ xuống tới hạng tín đồ, cũng phải tuân y theo đó mà thi hành phận sự. Nếu ai canh cãi chân truyền của đạo, thì gọi là dị đoan bất chánh, phạm vào luật pháp phải bị đưa ra tòa tam giáo xử trị. Tân luật và đạo luật thì do quyền vạn linh sửa đổi được những khoản nào không phù hợp với nhân sanh, còn thánh ngôn hiệp tuyển, pháp chánh truyền và bát đạo nghị định thì bất di bất dịch. Luật pháp quy điều của các nhà tôn giáo xưa nay là khuôn viên trọng thể, ai là người tự xưng mình rằng môn đệ trong ba nhà, Nho, Thích, Đạo thì phải do theo kỷ luật của vị giáo chủ di truyền, mà thực hành cho được hoàn toàn bổn phận. Nếu đệ tử trong tôn giáo nào chẳng tuân luật pháp quy điều, lại canh cãi chân truyền của đạo, thì dầu có tu hữu công cũng khó mong thành chánh quả. Ví như người đời mà chẳng giữ theo điều luật của chánh phủ, thì tất nhiên đời loạn quốc pháp, phong hóa suy đồi, luân lý can thường điên đảo. Đạo là luật pháp công bình thiêng liêng của tạo hóa, để truyền bá cho đời. Người biết giữ theo luật đạo, thì ví như một người thợ mộc, làm việc chi cũng có mực danh thức độ, thì khí dụng mới được hoàn thành. Con người mà không giữ theo luật pháp của đạo, thì chẳng khác nào kẻ làm thợ không có mực thước, thì cả khí dụng ác phải hư hoại. Luật pháp là nấc thang tấn hóa, mọi sự hành vi của con người, dầu các cuộc chơi cũng có luật pháp. Luật pháp quy điều là bốn phương diện để răng mình chừa lỗi, gọi là quy, củ, chuẩn, thành. Có câu, bất dĩ quy củ chuẩn thành, bất năng thành phương viên. Người làm thợ mà chẳng noi theo mực thước, thì phận sự không đặng vuông tròn. Còn người tu mà chẳng giữ theo luật pháp chân truyền của đạo, thì không đắc quả phẩm vị Phật, tiên mà còn phạm tội thiên liêng là khác. Tóm lại, Đức Chí Tôn khai đại đạo kỳ thứ ba này gọi là cơ quan giải khổ cho chúng sanh. Nếu chúng sanh muốn được thoát khổ, thì dùng phương châm tu hành đạo đức mà làm kế bảo an, và cần phải thực hành y theo khuôn viên luật pháp của đạo, thì mới chung hưởng cơ hòa bình an cư lạc nghiệp.